là lương tri của ngươi đây, là đồng cảm, là yêu thương, là sự từ bi. Ta là nước, là đất, là từ bi, là ảo giác tình yêu. Còn ta là lửa, là gió, ta là sự phẫn nộ, đố kỵ. Ta cũng là sự kiêu ngạo, là nguồn gốc của dũng khí. Hành vi hôm nay của ngươi đã sai rồi. Ngươi đã bày mưu kế cho bọn họ, là đồng lõa tiếp tay cho chiến tranh, ngươi có biết không? Ngươi làm không sai, chiến tranh là điều tất yếu. Chiến thắng là trách nhiệm của sát đế lị. Những gì mà ngươi đã làm đều rất là đúng đắn, ngươi không hề làm sai. Chiến tranh chỉ đưa đến sự hủy diệt mà thôi, Siddhartha. Ngươi biết rõ điều đó kia mà. Nhưng mà chiến tranh cũng mang lại sự vinh quang, ngươi cũng biết điều đó kia mà. Sao khói lửa chiến tranh chỉ còn là một bãi tha ma thôi? Vết thương này vĩnh viễn không thể hàn gắn được. Trần thế này, ảo giác này, từ bi này, xót thương này chỉ khiến cho ngươi thêm đa sầu đa cảm, đẩy ngươi đi sau mục tiêu. Biển lửa này, giận dữ này sẽ thiêu đốt ngươi thành tro bụi. Ngươi đừng nghe lời của hắn nữa, hãy nghĩ đến sứ mạng của ngươi. Love.